Nói chung là bây giờ mình cũng không biết là mình phải làm gì nữa. Hi, xin chào mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của Manderho. Và mình là Manderho đây. Hiện tại thì mình đang chuẩn bị mọi thứ để đi về Việt Nam. Nói chung là mình đã không về Việt Nam được 3 năm rồi. Từ năm 2019 là sau cái năm đó là mình bị dịch Covid nên là mình không có về được. Bây giờ thì cuối cùng mình đã về và ngày mai thì mình sẽ lên máy bay. Đây chính là những cái bịch kẹo mà mình đã làm. 2, 4, 6, 8, 10, 11 cái. Mình thích làm những cái bịch này nó phải hơi màu mè như vậy thì mình mới thỏa mãn được. Tại vì mình muốn là tặng quà cho người ta thì nó phải nhìn nó đẹp, nhìn nó lịch sự á. Mọi người coi nè, cái khăn này là từ lâu, thiệt là lâu. Mình nghĩ là cái này giống như là cái khăn quàng đỏ mà bị xé ra, hay là cái bịch của cái gì á, bà nội của mình xé ra xong rồi để đây tới bây giờ luôn. Đây mình đang đóng thùng nè mọi người. Đây thùng thứ nhất, thùng thứ hai và còn một thùng nữa ở trong xe. Mình để cái này để nó dễ nhìn hơn. Thousand years later. Trong lúc mình đang ngồi trong sân bay để chờ đợi thì đã có một chuyện xảy ra. Một chiếc máy bay nhỏ đã bị rơi ngay trong chính sân bay của mình, và thế là tất cả những chuyến bay đã bị hủy ngay ngày hôm đó. Mặc dù là không lâu sau mình được hãng máy bay đổi lại một cái vé mới, nhưng mà vấn đề là mình đã bị trễ cái chuyến thứ hai rồi. Ngay trong lúc đó là mình thật sự rất là hoang mang. Preview. Cái này là lúc mà mình rối nhất nè, tại vì mình phải ngồi ở trong sân bay rồi lấy lại những cái hành lý mà mình đã ký gửi ngay từ lúc đầu. Kiểu như là mình đang hoang mang tột cùng luôn, thực sự là không biết phải đi về đâu. Cô đơn với đống hành lý ở sân bay. Không tìm được vé mới vì hãng đã đóng cửa rồi. Hai mọi người, nói chung là có rất là nhiều thứ đã xảy ra trong cái ngày này. Mình cũng không có hiểu tại sao là phải là cái ngày mà mình đi về Việt Nam thì mọi thứ lại xảy ra như vậy. Mình nghĩ là có thể là do ông trời muốn thử thách mình. Ok, để nói tóm gọn lại câu chuyện là sáng hôm nay thì cái lúc mà đang ngồi để đợi lên máy bay thì có một cái máy bay nhỏ không có ai bị thương hết, nhưng mà là bị có một cái accident, một cái tai nạn của cái máy bay đó, nên là sau đó thì người ta đã thay đổi cái thời gian để đi lên máy bay, thời gian khởi hành người ta thay đổi. Ok, thì thay đổi nên là mình ngồi đợi. Tại vì lúc mà nó thay đổi cái thời gian á, thì cái thời gian nó vẫn còn xa với cái chuyến thứ hai của mình là từ Honolulu tới Nhật Bản, nên là mình mới suy nghĩ là ok thì đợi thêm một chút xíu nữa không có sao hết. Thì lúc mà đang đợi mình nhận thêm một cái tin nhắn nữa là người ta cancel cái chuyến bay của mình luôn, nên là mình rất là hoang mang. Rồi sau đó phải đợi thêm cỡ 30 phút nữa thì mới có nhân viên ra người ta giúp đỡ mình để người ta chuyển cho mình một cái máy bay khác. Thì cái vé mà người ta chuyển cho mình á là thời gian của nó đã quá cái thời gian mà mình bay từ Honolulu tới Nhật Bản. Hiện tại thì mình đang ngồi ở trong cái phòng khách sạn mà mình mới vừa đặt ở gần cái sân bay. Nói chung là bây giờ mình cũng không biết là mình phải làm gì nữa. Tại vì cái lúc mà bay từ cái đảo của mình á bay qua tới Honolulu là cái đảo chính, là cái chỗ giống như là cái thành phố của Hawaii vậy. Tại vì mình đã bị trễ cái chuyến bay thứ hai rồi nên là mình phải đi vòng vòng. Nó tóm lại cái chuyện này rất là bực mình. Nếu như mà mình bị trễ một chuyến bay thì nó sẽ dẫn đến những cái chuyến bay khác là nó cũng sẽ bị ảnh hưởng luôn. Mình rút ra được một bài học
nếu như các bạn có xem được video này, các bạn bị chuyến bay mà bị delay hay là bị cancel, cách tốt nhất là các bạn hãy đi đến cái hãng máy bay đã cancel cái chuyến bay của bạn để mình hỏi là bây giờ phải làm như thế nào. Đó là cách tốt nhất để chúng ta tìm được nguyên nhân, tình trạng và hướng giải quyết vấn đề. Người ta mới kêu mình là tại vì cái vé thứ hai á, là mình đi hãng của Nhật là Japan Airlines, nên là người ta kêu mình phải đi đến Japan Airlines để người ta thay đổi cái chuyến bay của mình. Nói chung là có rất là nhiều chuyện xảy ra. Ok. Thêm một điều nữa, những cái đồ đạc mà các bạn gửi đi á, những cái hàng mà mình không có carry on mà mình phải gửi đi, phải check in á, thì 100% là nó sẽ ở cái hãng máy bay mà đã cancel cái bạn. Là giống như trường hợp của mình là mình bay Hawaiian Airlines từ cái chỗ mình ở tới Honolulu, và từ Honolulu đáng lý ra là mình sẽ bay đến Nhật Bản, Tokyo, nên là những cái hàng hóa của mình nó sẽ giữ lại ở cái sân bay của Honolulu. Ngày mai mình phải đi sớm thì là sớm tới cái hãng vé máy bay của Nhật để người ta giúp mình book một cái chuyến bay khác ngay ngày mai để mình có thể về được Việt Nam, tại vì mình không có muốn bị ở đây thêm mấy ngày nữa. Đây cái hotel mà mình ở nó rất là gần cái sân bay luôn. Đối diện là cái sân bay, là các bạn nhìn thấy nè, có rất là nhiều xe người ta đậu, không biết ở đây các bạn nhìn thấy không, nhưng mà ở ngay cái chỗ đó là cái sân bay đó mọi người, rất là gần luôn. Mọi người, bây giờ trong lúc mình đang rất là buồn và thất vọng thì phải làm gì đây? Thôi kệ đi, mình cứ vui vẻ, cái gì tới thì nó cũng sẽ tới thôi. Ít nhất thì mình cũng biết ơn là nếu như mình không có bị như thế này thì cũng sẽ có chuyện khác xảy ra. Tại vì mình có xem ở trên mạng á, là mặc dù là cái máy bay của mình nó đã bị hủy rồi tại vì mình đã trễ, nhưng mà người ta vẫn cập nhật tình hình của cái máy bay cũ đó, thì mình biết được là cái chỗ đó cũng bị delay luôn, nhưng mà là delay ở Tokyo, là ở bên Nhật á, là nếu như mình không có bị delay ở đây thì mình cũng sẽ phải ngồi ở trong sân bay của Nhật thôi. Thì mình thà là mình ngồi ở trong cái khách sạn còn hơn là mình ngồi trong sân bay mấy tiếng đồng hồ. Nhân tiện thì mình muốn giới thiệu là mình đang uống Tiger Sugar. Nó cũng là giống như là một hiệu rất là nổi tiếng ở Mỹ luôn á. Nguyên ngày mình đâu có ăn gì đâu, mình chỉ ăn đúng một cái bánh nhỏ xíu luôn. Tại vì thực sự là làm gì còn có tâm trí đâu mà để ăn nữa. Đôi khi mình có cảm giác giống như là đi về Việt Nam là một cái chuyện rất là xa vời luôn á. Các bạn có cái cảm giác đó không? Giống như mình đã bị ở một chỗ quá lâu rồi, xong rồi tự dưng một ngày nào đó mình sẽ được đi đến cái chỗ mà mình hằng mong ước. Thực sự mà nói, mình không có cảm giác như là nó sẽ xảy ra luôn á. Mình cảm giác nó giống như là mơ vậy á. Ngày hôm sau thì mình đã dậy từ rất là sớm để đi đến hãng máy bay Nhật, và họ đã đổi cho mình một chuyến máy bay mới. Thực sự rất là may mắn luôn. Bây giờ thì mình sẽ bay đến Tokyo đây. Hiện tại thì mình đang ở Nhật Bản và mình phải đợi khoảng 7 tiếng, nên là mình quyết định sẽ vào cái lounge này. Tiện thể thì mình sẽ quay sơ sơ cái chỗ này cho mọi người xem. Hơi bị đẹp luôn. Trong đây thì họ có luôn cả buffet cho khách hàng của mình. Thức ăn thì chủ yếu là sushi nè và những món ăn khác. Bên cạnh đó họ cũng có cả bánh ngọt và mình rất là thích bánh ngọt. Đồ uống thì rất là đa dạng, như là sake, rượu vang, rượu trắng, rượu đỏ, và họ có cả cà phê, sữa, vân vân và vân vân. Sau khi ăn xong thì mình sẽ đi đánh răng rửa mặt, tại vì đi nguyên một ngày rồi thì mặt cũng dơ rồi ha.
Lúc này là đang hồi hộp lắm nè, nên là mình phải mở cái bài gì mà rất là nổi trên TikTok cho nó hợp hoàn cảnh. Nhưng chuyện mà ta mong đợi nhất chẳng phải là chuyến đi về nhà hay sao? Đi xa để trở về chính nơi gia đình chờ mong ta, không thể chờ nữa đâu, ta phải về thôi. Trưởng thành giúp chúng ta có thể đi thật xa nơi mình muốn, nhưng có một nơi luôn rộng tay đón bạn trở về, ôm bạn vào lòng, xoa dịu những tổn thương trong bạn, và nơi đó chính là nhà.